7 dấu hiệu chông chênh trong tình cảm vợ chồng dễ dẫn đến tan vỡ một cuộc hôn nhân. Mọi mối quan hệ đều có lúc thăng lúc trầm. Cuộc sống vợ chồng cũng vậy, không phải lúc nào cũng êm đềm, vui vẻ, hạnh phúc. Đôi lúc cũng có những mâu thuẫn, những bất đồng ý kiến xảy ra. Nhưng nếu như bạn cảm thấy mình có nhiều khoảnh khắc buồn hơn vui, và thậm chí đã đến mức độ có những dấu hiệu dưới đây, thì nguy cơ cao là cuộc hôn nhân của bạn sắp tan vỡ. Thứ nhất, những cuộc nói chuyện hàng ngày luôn trở thành khẩu chiến. Dạo gần đây, bạn thường xuyên cảm thấy bị tổn thương bởi nhiều hành động và lời nói của vợ hay chồng mình. Mọi cuộc thảo luận đều biến thành một cuộc khẩu chiến vì bạn cảm thấy quan điểm, ý kiến của mình không được người ấy lắng nghe, và mỗi cuộc đối thoại đều kết thúc trong sự khó chịu. Điều đó làm cho bạn không còn muốn nói chuyện với nhau nữa. Trước đây, bạn từng chia sẻ mọi thứ với người bạn đời, và người ấy cũng vậy. Nhưng bây giờ, bạn lại cảm thấy thật khó khăn để nói với nhau một cách thân mật về mọi điều, kể cả những điều nhỏ nhặt của riêng mình. Thứ hai, xuất hiện nhiều khoảng lặng trong hôn nhân. Dần dần, bạn rất hay im lặng vì cảm thấy không còn muốn nói gì hay trò chuyện gì với vợ hay chồng mình nữa. Mọi vấn đề của cá nhân mình hay những rắc rối trong công việc và cuộc sống, giờ đây bạn lại hay thích chia sẻ với một vài người bạn hay một người thân nào đó. Bạn tự động tách ra ngủ riêng, không còn chờ vợ hay chồng mình cùng ăn tối, và cũng không muốn giặt giũ chăn màn, quần áo hay bất cứ vật dụng gì của cá nhân mình chung với vợ hay chồng nữa. Thứ ba, những yếu tố tiêu cực xuất hiện. Chẳng hạn như phê bình nhau toàn nhắm vào khuyết điểm. Lúc này, khi phê bình vợ hay chồng mình, bạn thường chỉ nhắm đến những điều chưa tốt. Thay vì nhìn nhận mọi thứ ở góc độ khách quan, bạn chỉ nhìn thấy lỗi lầm của họ và không có bất kỳ sự cảm thông nào. Hay sự phòng thủ quá mức. Khi nghe bất cứ lời góp ý nào từ vợ hay chồng mình, bạn cũng có xu hướng phòng thủ tuyệt đối. Bạn tự biện minh cho mình bằng cách cố tình gạt bỏ tất cả những lý lẽ chính đáng của họ, cho dù bạn biết mình đang sai. Bạn luôn có cảm giác mình bị tấn công và cần phải phòng thủ một cách quyết liệt. Điều này sẽ làm cho đối phương cảm thấy bạn là một người quá bảo thủ và ích kỷ. Bạn cũng hay chế giễu, coi thường bạn đời vì một số điều kiện của họ không bằng mình, như trình độ học vấn, tiền lương, hoàn cảnh gia đình, địa vị xã hội, vân vân. Điều này làm cho đối phương cảm thấy rất tự ti và cho rằng bạn quá khinh thường họ. Một yếu tố nữa là rất dễ nổi nóng và phản ứng gay gắt. Khi vợ hay chồng bạn từ chối đi đâu đó cùng bạn, hoặc khi bạn gọi điện nhưng họ không nghe máy vì có thể lúc đó họ đang bận, bạn sẽ phản ứng rất gay gắt bằng cách lớn tiếng tra hỏi hoặc có những hành động thiếu nhã nhặn, lịch sự. Thứ tư, chuyện ân ái bị xao lãng. Tình dục không chỉ tốt cho cảm xúc mà còn giúp duy trì
sự bền vững cuộc hôn nhân của hai người. Khi yêu, cả hai sẽ đặt niềm tin vào nhau và điều đó giúp gia tăng sự thân mật, âu yếm. Sự thấu hiểu trong chuyện ấy cũng sẽ tạo ra mong muốn gần gũi và gắn bó với nhau, dẫn đến sự hài lòng về nhau của cả hai sẽ ngày càng được cải thiện. Cho nên, nếu đã lâu rồi cả hai không làm chuyện ấy, thì đó chính là nguyên nhân làm tăng thêm sự nguội lạnh trong tình cảm giữa hai người. Khi sự khát khao thân mật về thể xác không còn, thì mối quan hệ vợ chồng được xem là dường như sắp chấm hết. Thứ năm, không còn dành thời gian cho nhau. Thay vì dành thời gian cho vợ chồng mình, thì lúc này bạn lại dành toàn bộ quỹ thời gian mà bạn có cho công việc và bạn bè. Luôn bận rộn với các cuộc vui ở cơ quan và ngoài xã hội. Thậm chí ngay khi ở nhà, bạn cũng vui chơi, làm việc ở một không gian riêng. Việc lảng tránh dành thời gian cho người bạn đời của mình làm cho cả hai sẽ dần bị mất kết nối và càng ngày sẽ càng xa cách nhau hơn. Khoảng cách này sẽ làm cho đối phương ngầm hiểu rằng bạn không còn xem trọng mối quan hệ vợ chồng nữa, nên họ cũng chẳng còn tha thiết gì. Thứ sáu, mơ mộng về một cuộc sống không có bạn đời. Thường xuyên tưởng tượng về một cuộc sống không có vợ hay chồng mình cũng là một dấu hiệu cho thấy bạn không còn mặn mà gì với hôn nhân nữa. Bạn đang biến cuộc hôn nhân hiện tại của mình thành cuộc sống độc lập của hai người xa lạ bằng cách đưa ra các quyết định về các vấn đề trong gia đình và cá nhân như khi bạn còn đang độc thân. Bạn cũng không còn cân nhắc ý kiến hay nguyện vọng của người bạn đời trong mọi việc như mua sắm, trang trí nội thất, hay xây dựng, sửa chữa nhà cửa, hay đầu tư tích lũy. Điều đó thể hiện bạn đang ngầm gửi tín hiệu cho người ấy biết rằng bạn chẳng còn xem trọng sự tồn tại của họ nữa. Thứ bảy, quan tâm vun đắp một mối quan hệ yêu đương mới. Đang chông chênh trong mối quan hệ vợ chồng, cho nên thời gian rảnh lúc này bạn sẽ dành để vui chơi ở bên ngoài nhiều hơn gia đình, nên bạn cũng rất dễ nảy sinh tình cảm với đồng nghiệp hay đối tác, hay là kết nối lại với người yêu cũ. Đặc biệt với một người có cá tính háo sắc, háo thắng, lòng dạ dễ bị lung lay, lý trí thiếu sâu sắc, thì sẽ rất dễ quay trở lại vun đắp tình cảm yêu đương với người cũ. Mọi cảm xúc và những kỷ niệm với người yêu cũ ngày nào giờ đây sẽ được bạn hâm nóng lại, khơi gợi lại, mạnh mẽ đến không ngờ. Và sự nuối tiếc vì tình cảm của cả hai dang dở ở quá khứ luôn thôi thúc bạn tìm đến với người cũ mọi lúc mọi nơi khi có thể. Thậm chí muốn nhanh chóng bỏ vợ hoặc chồng mình để được sống những ngày còn lại của cuộc đời bên người này. Với cái đà đó, bản tính xấu xa trong bạn sẽ dẫn dắt bạn đến con đường tội lỗi, phản bội một cách nhanh chóng và làm tổn thương người bạn đời của mình một cách nặng nề. Ban đầu có thể chỉ là những lời nói, hành vi ngoại tình tư tưởng với người cũ, nhưng do tình cảm vợ chồng đang nhạt phai xa cách, bạn chỉ chú tâm và nghĩ đến người thứ ba vào lúc này, cho nên chắc chắn bạn sẽ bị si mê, mù quáng và ngoại tình thật sự với người cũ.
Theo những số liệu thống kê về hôn nhân gia đình thì hầu như tất cả các cặp vợ chồng đều có trải qua một thời kỳ khủng hoảng trong hôn nhân. Thời kỳ đó có thể dài mà cũng có thể ngắn, tùy theo từng hoàn cảnh, từng gia đình. Tuy nhiên, nếu thời kỳ đó kéo dài hơn 3 năm mà không có dấu hiệu cải thiện, có lẽ đã đến lúc bạn nên tìm đến một chuyên gia tư vấn về hôn nhân. Còn nếu cảm thấy thật sự không còn thiết tha với mối quan hệ vợ chồng nữa, thì một sự kết thúc trong êm đẹp có lẽ sẽ là hướng giải quyết tốt nhất cho vợ chồng bạn vào lúc này.